What's the date today? What's the date today? Hôm nay là ngày mấy vậy? I don't carry much cash. I don't carry much cash. Tôi không mang theo nhiều tiền mặt. I'll be back soon. I'll be back soon. Tôi sẽ trở lại sớm. Which color suits me best? Which color suits me best? Màu nào hợp với tôi nhất? I doubt it. I doubt it. Tôi nghi ngờ điều đó. Where have you been today? Where have you been today? Hôm nay bạn đã đi đâu? I pretend to ignore him. I pretend to ignore him. Tôi giả vờ phớt lờ anh ấy. Do you want to hang out? Do you want to hang out? Bạn có muốn đi chơi không? I won't mention it again. I won't mention it again. Tôi sẽ không đề cập đến nó nữa. We are off topic. We are off topic. Chúng ta lạc đề rồi. If you say so. If you say so. Nếu bạn nói vậy. I'm not picky about food. I'm not picky about food. Tôi không kén ăn. I want to scream out loud. I want to scream out loud. Tôi muốn hét thật to. Long time no see. Long time no see. Lâu rồi không gặp. It's easy to say. It's easy to say. Nói thì dễ. Don't lose hope. Don't lose hope. Đừng mất hy vọng. It's a long story. It's a long story. Đó là một câu chuyện dài. When did you two meet? When did you two meet? Hai người gặp nhau khi nào? I pressed my ear to the door. I pressed my ear to the door. Tôi áp tai vào cửa. Stick with me. Stick with me. Hãy theo tôi. I bumped into the door. I bumped into the door. Tôi va vào cửa. I trust you. I trust you. Tôi tin bạn. I got lost. I got lost. Tôi bị lạc. Blow out the candles. Blow out the candles. Thổi nến đi. Can you persuade him? Can you persuade him? Bạn có thể thuyết phục anh ấy không? Learning is forever. Learning is forever. Việc học là mãi mãi. Nothing has changed. Nothing has changed. Không có gì thay đổi. Stop before it's too late. Stop before it's too late. Hãy dừng lại trước khi quá muộn. I have tooth decay. I have tooth decay. Tôi bị sâu răng. Give her a gift. Give her a gift.
Hãy tặng cô ấy một món quà. I felt young again. I felt young again. Tôi cảm thấy trẻ lại. I'll wait until they arrive. I'll wait until they arrive. Tôi sẽ chờ cho đến khi họ đến. You should see a doctor. You should see a doctor. Bạn nên đi khám bác sĩ. Where is the trash can? Where is the trash can? Thùng rác ở đâu? Let them come in. Let them come in. Hãy để họ vào. It's a memorable lesson. It's a memorable lesson. Đó là một bài học đáng nhớ. I prepared thoroughly. I prepared thoroughly. Tôi đã chuẩn bị kỹ lưỡng. Time waits for no man. Time waits for no man. Thời gian không chờ đợi ai. Time is not forever. Time is not forever. Thời gian không phải là mãi mãi. It gave me goosebumps. It gave me goosebumps. Nó làm tôi nổi da gà. I agree completely. I agree completely. Tôi hoàn toàn đồng ý. Now is the digital age. Now is the digital age. Bây giờ là thời đại kỹ thuật số. Don't beat around the bush. Don't beat around the bush. Đừng vòng vo tam quốc nữa. It seems like yesterday. It seems like yesterday. Cứ như là hôm qua vậy. I dare not say a word. I dare not say a word. Tôi không dám nói một lời. I need to speak with you. I need to speak with you. Tôi cần phải nói chuyện với bạn.